Ui chà chà, bở bung lên rồi các bạn ạ. Phải nhào cho nó thật dẻo. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn là món khoai lang kén nhá. Để muốn làm khoai lang kén cho nó ngon đấy thì các bạn gồm có các cái gia vị như thế này này. Đây là bột chiên giòn này. Đây là bột gạo này, đây là bột năng này. Đấy. Đây là muối. Và đây là sữa không đường, sữa tươi không đường. Và đây là nước cốt dừa. Đây là đường. Cái món chính này là khoai lang. Đây, khoai lang to mà ngon lắm đây các bạn ạ. Trước tiên để ta làm cái món khoai lang kén này thì ta phải đem hấp khoai lang hoặc luộc. Sau đó ta mới đánh nhuyễn ra, xong rồi ta mới trộn lẫn bột, đường rồi nước cốt dừa rồi mới sữa tươi không đường. Thì lúc đấy ta mới trộn để ta đem chiên các bạn ạ. Đấy, trộn xong người ta mới vò viền nó như cái con kén đấy mà các bạn có biết là con kén không? Con kén nó ra con nhộng con tằm đấy. Đấy là mình mới gọi đây là khoai lang kén. Đấy, món khoai lang kén. Món này là chỉ ăn vặt để các bạn. Trẻ em rất thích cái món này. Nếu các bạn ở nhà mà có trẻ nhỏ mà thường xuyên với mình làm cái này, chỉ cần một củ này cho các cháu là ăn mà trộn những các cái gia vị như thế này thì làm nó rất nhanh các bạn ạ. Các bạn có nồi áp suất chỉ cho vào chỉ tí nữa các bạn đã làm xong. Bây giờ tôi xin đi luộc khoai nhá các bạn nhá. Tôi chuẩn bị xong để đi luộc khoai. Bây giờ tôi muốn làm cho nó nhanh các bạn nhá. Thì ta phải đem cái củ khoai to này ta phải cắt đầu đuôi đi xong ta gọt. Vậy thì trước tiên ta phải lạo trước đã. Chỗ nào nó hoắm hoắm thì ta gọt sau. Đấy. Xong người ta cắt nhỏ, ta cắt bớt nó ra để ta đi ta hấp thì nó mới nhanh chín. Chứ khoai to này luộc thì nó cũng chín nhưng mà nó lâu hơn. Đây các bạn nhìn này, tôi gọt vỏ rồi. Bây giờ ta phải cho luôn vào nước nhá, để cho nó ra dựa. Chứ không là nó thâm đấy các bạn. Rồi, dựa khoai ra. Các bạn nhớ là cái chỗ nào mà nó hẩu này là ta phải gọt nó đi. Đấy, về sau ta làm nó mới thơm. Vì củ khoai có khi nó mình nhìn ở ngoài nó đẹp nhưng ở trong nó hẩu đấy. Cho nên các bạn phải chú ý. Đây, ta lại ngâm luôn vào nước. Các bạn nhớ là cái chỗ nào mà nó hẩu này là ta phải gọt nó đi. Đấy, về sau ta làm nó mới thơm. Đấy, ta phải nhớ. Vì củ khoai có khi nó mình nhìn ở ngoài nó đẹp nhưng ở trong nó hẩu đấy. Cho nên các bạn phải chú ý. Đấy, chúng ta cho vào ngâm nước xong người ta mới thái cho này nhá, mỏng bớt ra thì ta hầm nó mới
nó mới nhanh. Đây là món khoai này là hãng còn đang tươi cho nên là nó có nhựa, để cho luôn vào nước. Đây, tôi bổ cho nó hợp lý nha các bạn nha. Đây, ta bổ bớt đi để cho nó mỏng bớt để ta hấp cho nó nhanh. Đấy, trong nó rất là vàng và ngon. Đấy, khoai nghệ. Các bạn cắt đều vào thì ta hấp nó chín nó cũng đều và nó nhanh. Để cả củ nó to quá nó lâu chín. Đây, tôi đã cắt khoai xong rồi các bạn. Đây, các bạn nhớ là khoai nó còn tươi, cho nên các bạn là khi gọt mà cắt thì các bạn phải ngâm vào với nước, nếu không là nó thâm luôn đấy các bạn ạ. Xong khi ta làm nó thâm rồi là lúc ta hấp lên trông màu nó xấu lắm. Đấy, nó có nhiều nhựa. Đấy là khoai này là khoai tươi. Bây giờ tôi sẽ đi lấy son nhá, để đun nước để xong hấp. Đây, tôi cho đi hấp nhá các bạn nhá. Đây, tôi cho đây. Đây, vào son đây. Đấy. Nửa đã cháy rồi, tôi đặt bếp nhá, để tôi hấp khoai đây. Đó. Các bạn nhớ là hấp cái khoai này nó phải tầm khoảng 25-30 phút đấy các bạn. Các bạn phải cho lửa vừa thôi, đậy chín kín rồi là nó hầm hơi. Đấy, chờ khoai chín đi, bây giờ tôi đi làm các công đoạn tiếp theo nhá các bạn nhá. Tôi cho chỗ này là bột chiên giòn đây. Đó, tương đương vào khoảng độ 150 hoặc 200 gram rồi đấy. Tôi cho thêm 2 thìa. Đấy, 2 thìa bột gạo. Đó. 2 thìa bột gạo thôi các bạn ạ. Đó. Trộn đều. Xong người ta cho sữa tươi vào nhá, sữa tươi không đường đấy các bạn ạ. Bây giờ ta múc vào đây để trộn cho nó sánh nhá. Khi nào nó sánh đến là thôi ta không cho sữa nữa. Đây các bạn nhớ nhá, khi ta cho vào đây làm sao phải vừa phải. Đấy, ta cứ cho vào bao giờ mà nó sánh đi thôi. Xong ta trộn vừng đen, nếu mà các bạn nào mà không thích ăn vừng đen thì các bạn không cần cho cũng được. Nhưng ăn vừng đen vào vừa béo vừa ngậy, vừa thơm. Đây các bạn nhớ là phải khoắng cho tan bột nhá. Nếu mà cái bát nó to hơn thì nó dễ khoắng. Bát này hơi nhỏ quá đâu nha, khó khoắng. Đây, tôi cho vừng vào nhá, để tôi khoắng lên. Rồi, được rồi, đấy. Cái này là nó vừa phải đấy các bạn. Ôi, chín rồi các bạn ạ. Đấy, đã được coi như thế là 25 phút rồi đấy các bạn ạ. Đấy, tôi mở ra nó đã lở bung như thế này rồi. Bây giờ tôi bắc ra đây các bạn ạ. Mở vung nhá các bạn này. Ui chà, bở bung lên rồi các bạn ạ. Đấy, phải để cho nó nguội nhá. Xong thì tôi đi rửa tay đã. Để đến đây cho nó nguội nhá các bạn ạ. Chứ không. Xong ta mới dầm, ta lấy môi ta dầm nó ra để cho nó quánh. Trộn với cả nước cốt dừa, một chút muối gia vị thôi. Đấy, đây này các bạn nhìn này, tôi chọc ra là bở luôn này. Mà luộc lên là nó không ngon, nó nhạt. Nhưng hấp thì ngon. Hấp ngon như các bạn là phải ngâm vào nước để cho nó ra bớt nhựa, để vì khoai là khoai tươi. Nếu mà các bạn làm luộc ấy thì các bạn phải nhớ luộc là đun chỉ vào khoảng 5 phút, xong các bạn phải để cái số nhỏ thôi. Chứ mà các bạn luộc mà cứ luộc để nó chín ấy thì là nó còn nát tét nữa. Các bạn làm có thể ngon hơn nữa thì các bạn làm bằng khoai môn.
Các bạn nhớ là khoai môn nó cũng có mấy loại khoai đấy. Các bạn nào mà hay đi chùa Hương ấy, khoai môn đấy mới là ngon. Còn khoai to không ngon. Khoai mà nó cứ văn vẳn to bằng này thôi mà nó dài. Khoai môn đấy mới là khoai môn. Mà làm cái loại mà khoai môn thì vừa thơm vừa ngậy, vừa béo béo. Đấy, bây giờ tôi mới cái dầm đũa mà nó đã được như này rồi này. Tí nữa lấy môi chỉ mà dầm thì nó dẻo lắm các bạn ạ. Xong cho đường này, cho nước cốt dừa này, cho một chút muối thôi. Có địa phương thì là nặn tròn, có địa phương thì nặn nó như kiểu con kén ấy. Đấy, để gọi là khoai kén. Mà lại ngon vừa bổ dưỡng nữa các bạn ạ. Vừa sạch, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Nó vẫn đang khô đấy, tí nữa ta cho thêm cả cái nước cốt dừa nữa. Bây giờ tôi cho đường nhá. Các bạn chỉ cho ngọt vừa thôi. Ngọt quá ăn lại nhanh ấy. Đấy, các bạn nhớ là trộn đều. Đường này nó sẽ chảy nước ra đấy. Đấy, các bạn cho đều đều vào. Bây giờ tôi cho nước cốt dừa nhá. Đấy, nước cốt dừa rất là sánh. Bản thân khoai cũng đã ngọt rồi cho nên các bạn nhớ là chỉ cho vừa đường thôi. Đây tôi cho bột năng nhá các bạn nhá. Ta đảo bằng đũa trước đã, xong đó ta phải lấy tay ta nhào, xong rồi lặn đấy. Các bạn nhớ nhá, xong rồi ta phải đi găng tay. Đấy, ta găng tay xong ta nhào cho nó thật dẻo quánh lên xong ta lặn. Đấy, ta lặn nó to như cái viên kén đấy. Bạn nào mà làm mà thấy nó lại bở bở thì các bạn lại phải cho thêm nước cốt dừa nhá. Bạn nào mà cho nhiều quá là nó lát nó về sau này rất là khó lặn đấy. Khi nào mà các bạn thấy nó quánh, nó dính vào với nhau ấy thì mới đã được đấy nhá. Còn các bạn mà cứ chưa xong mà chưa hợp lý mà các bạn đem đi rán là nó bở ra đấy. Nó nổn nhổn ra cái khoai. Đấy, các bạn nhớ thế này, đấy, phải nhào cho nó thật dẻo. Ví dụ như miếng này các bạn phải bẻ như thế này ra. Đấy. Áng chừng coi như thế nó như kiểu là cái con kén đấy. Đấy. Bột năng này các bạn chỉ lăn thôi, lăn nhẹ thôi, chỉ cho nó bám một tí thôi để nó đỡ dính nhau thôi nhá. Xong người ta phải dúng vào cái nước này cái là cho ra rán luôn đấy. Đấy, các bạn nhớ đấy. Nên các bạn làm mà đông người là cứ người lặn này này, xong người dúng người rán. Thế là chiên đấy. Cái khâu mà nhào cái này quan trọng là phết các bạn, phải dẻo quánh. Vì ta lặn thật là nhiều và xong ta lăn thể vì cái tay ta dính bột mà. Đây, lặn đã xong rồi. Thế là cái này là tôi đã làm xong rồi các bạn ạ. Bây giờ ta chỉ việc là dúng vào đây cái là tôi cho vào chảo để chiên luôn. Cho nhanh không mà sùn cả cái này thủng luôn dầu cái này. Đấy, lúc đầu ta sẽ đun cho nó to lửa để cho nó có cái độ sôi dầu nhá các bạn nhá. Khi sôi rồi ta cho nhỏ lửa thôi, chứ không thể nào cho to được. Đây là nhanh nhất.
Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong cái món khoai lang kén đây, đem chiên rồi. Đây các bạn nhìn em có đẹp không? Rất là ngon đây các bạn ạ. Đây. Cái món này là món hợp với cả các cháu bé và các thanh niên nam nữ trẻ, là rất là hợp cái món này đây. Bây giờ tôi sẽ mời các bạn cùng thưởng thức với tôi nhá. Đây, cái này thì người lớn chấm mấy cái tương ớt. Còn cháu nhỏ chắc là không ăn được tương ớt đâu. Các bạn ạ, vỏ ngoài thì giòn, bên trong thì ăn dẻo, rất thơm ngon, ngọt vừa phải, hơi có một chút gọi là có đậm đậm một chút ở muối, nhưng mà không phải là đậm đâu. Như thế là rất là thơm ngon các bạn ạ. Món này tôi ăn tôi cũng đã sướng rồi. Các bạn trẻ ăn thì còn sướng hơn nữa. Mùi thơm của vừng, ngậy ngậy của nước cốt dừa. Giòn vỏ ngoài là của bột, coi như thế là bột chiên giòn các bạn ạ, rất là ngon. Ăn sướng lắm, khoái đấy. Bạn nào ăn được cay thì ta dùng bằng tương ớt. Món này nhiều bạn đi ăn tiệc đều có cả đấy các bạn ạ. Nhất là các gia đình có cháu nhỏ. Các bạn nên làm cái này để cho các cháu ăn. Vừa là sạch sẽ, vừa là ngon miệng. Các bạn rán bằng dầu mới. Đấy là nó rất là thơm ngon. Món ăn này là món ăn tự mình làm đấy, nó vừa sạch mà mình làm đấy nó vừa đảm bảo cho các cháu. Các bạn nhớ là cho vừa đường thôi. Các bạn mà cho nhiều đường quá là khoai cũng đã ngọt rồi. Nếu cho nhiều quá thì nó sẽ ngọt đậm quá, thì ăn nó có lẽ rằng nhiều đường chất ngọt quá cũng không tốt. Các bạn nên nhớ là khi bắt đầu sôi dầu thì các bạn phải cho lửa là vừa phải, nho nhỏ một chút. Là các bạn cho vào là nó vừa. Nếu mà mạnh lửa quá thì nó sẽ coi như thế nào, nó cháy đấy các bạn ạ. Rất là ngon các bạn, không cưỡng lại được. Các bạn hãy nhớ này nè, món này là món ăn vặt thật. Thế nhưng mà nó ngon mà ăn nhiều là cũng lo, không phải ăn cơm nữa đâu. Đây là chất bột mà, đây là khoai đấy các bạn ạ. Khoai ta làm lặn như con kén. Thế sau đó ta đem chiên giòn các bạn. Món ăn vặt nhưng mà ăn nhiều cái này là cũng no. Ngon lắm. Quá là ngon. Bên ngoài là ta tẩm vào các cái bột mà ta đã ướp trước rồi. Ta trộn đều mấy thứ bột đó. Cái đó là bột chiên giòn và bột gạo. Hôm nay ta cho sữa tươi không đường. Đấy, cho nên là rồi đến khi mà ta trộn bột ta lại cho nước cốt dừa nữa. Thơm của dừa, ngậy béo của dừa, mà lại thơm vừa ngậy vừa thơm của cái hạt vừng này. Ngon tuyệt vời các bạn.
khoai ta lại hấp cho nên trộn vào nó dẻo quánh, rất ngậy và bùi, rất là ngon các bạn. Các bạn thấy không, tôi ăn đã vơi hết cả đĩa này rồi đây này, gần vơi hết nửa đĩa rồi đấy. Đấy. Các bạn mà đông người thì các bạn làm với vào khoảng 1,5 cân khoai là các bạn làm phải nói ăn thoải mái. Ít người thì các bạn chỉ làm vào khoảng 1 cân thôi. Ôi chà chà, ăn đến nay có lẽ là no mà thôi, vì là ngon quá các bạn. Đến tôi ăn tôi vẫn thấy hợp khẩu vị. Các bạn hãy cố gắng nhá, theo dõi và chịu khó làm cho gia đình mình để thưởng thức. Món ăn nó vừa sạch mà tự mình làm ra, coi như thế là mình cũng không sợ rằng là bảo là mình nhớ là mình mua khoai tươi cơ mà, xong về mình nạo mình bào cái vỏ đi, xong mình ngâm nước lã để cho ra rửa, thì xong các bạn hấp lên rất là dẻo, sau đó các bạn trộn bột đem chiên giòn, xong rồi chấm với cả tương ớt ăn quả là hấp dẫn. Các bạn thấy không, tôi ăn đã nay thì có lẽ không ăn cơm được nữa rồi. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi, cho nên tôi lại làm được cái món như thế này, nó lại là cái món rất là ngon. Mong các bạn là có yêu cầu về tôi làm món gì thì các bạn hãy nhớ là các bạn gửi tin nhắn để tôi được thực hiện theo cái ý nguyện của các bạn. Nếu có khả năng không có cái gì mà quá mức của tôi, đấy là tôi sẽ phục vụ các bạn. Mong các bạn là theo dõi nhiều hơn nữa và ủng hộ cho tôi nhiều hơn nữa. Tôi sẽ phục vụ các bạn. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.